Tôi xin Vâng. tôi xin chia sẻ ý kiến vừa rồi của ngài. Một trong những vấn đề hiện nay chính phủ và thủ tướng cũng rất là quan tâm, đó là cái khung khổ thể chế cho cái hoạt động kinh tế trong cái nền kinh tế số. Hiện nay rất nhiều nhà đầu tư nước ngoài muốn mua một cái pháp nhân ở Việt Nam quy mô nhỏ thôi để làm một cái ngân hàng số, hay là một cái pháp nhân để mà làm cái thanh toán không dùng tiền mặt. Việt Nam hiện nay thì Thủ tướng cũng đang chỉ đạo là xây dựng chiến lược. Thế rồi Bộ Kế hoạch chúng tôi cũng vừa rồi cũng yêu cầu phải xây dựng cái đề án về kinh tế chia sẻ. Thế rồi các cái lĩnh vực liên quan đến fintech vân vân. Thì đây cái lĩnh vực mà hiện nay Việt Nam cũng đang cái khung khổ này thì đang rất là bất cập. Và chính phủ cũng chủ trương là một số cái lĩnh vực cần thiết thì có thể có cái thí điểm. Sau đó sẽ có cái tổng kết để mà có ban hành một cái hệ thống làm sao tạo ra một cái hệ sinh thái cho các cái kinh tế số cũng như là các cái phương thức kinh tế như kinh tế chia sẻ người ta có thể phát huy được. Ngài nói rất là đúng là trong cái cách mạng 4.0 thì với cái tính chất mà nó mang tính đột phá mà có tính phá hủy như thế thì nhiều cái phương thức kinh doanh cũ, nhiều kinh nghiệm kinh doanh cũ, nhiều mô hình kinh doanh cũ là nó không còn có giá trị nữa. Trong khi những cái mới thì chưa được thiết lập. Thì tại những diễn đàn này chúng tôi rất là mong muốn có những cái kiến nghị đề xuất như thế này. Và rất là mong các đối tác phát triển của Việt Nam cũng hỗ trợ cho Việt Nam để các bạn có nhiều kinh nghiệm hơn Việt Nam trong cái việc hoàn thiện và sớm xây dựng một cái khung khổ pháp lý cho cái nền kinh tế số nó vận hành. Rất nhiều cái lĩnh vực mà hiện nay chúng ta còn đang rất là lúng túng. Một mặt vừa để tạo điều kiện cho cái loại hình kinh tế nó phát triển, nhưng mặt là khác thì cũng có thể khắc phục được những cái rủi ro mà do những cái mô hình kinh doanh mới này nó mang lại. Và ở đây nó xuất hiện ví dụ như trong kinh tế chia sẻ thì nó không chỉ có là cái nhà cung cấp dịch vụ là doanh nghiệp rồi cái người tiêu dùng, mà còn xuất hiện và cái thứ ba ở đây tức là cái công ty công nghệ cung cấp các cái giải pháp về nền tảng kỹ thuật số. Và một cái đối tác thứ tư nữa là nhà nước, làm sao chúng ta có thể quản lý được cái chủ quyền về số cũng như đảm bảo các cái nguồn thu do cái hoạt động kinh doanh mang lại thông qua cái việc pháp lý về vấn đề đóng thuế như thế nào cho nó phù hợp. Những cái này hiện nay cả vấn đề rất là bất cập. Thì chúng tôi rất là chia sẻ ý kiến của ngài và cũng rất là mong trong cái diễn đàn này thì cũng có cái tiếng nói. Đây có thể nói là bước ngoặt mới là ở chỗ này đây, kỷ nguyên mới là ở đây, 4.0 ở chỗ này đây. Thì hiện nay là chúng tôi cũng chính phủ thì rất là quan tâm và cũng đang rất là lung túng. Rất là mong cái sự tư vấn thêm của các quý vị. Vâng, xin cảm ơn ngài Phó Thủ tướng đã trao đổi trực tiếp về cái câu chuyện mà ông Sa Cây Trăng vừa nêu. Tôi cũng muốn mời Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng. Bộ trưởng cũng đã rất quan tâm tới các cái giải pháp để mà nắm bắt và tranh thủ các cơ hội của cái cuộc cách mạng 4.0. Thì Bộ trưởng có bình luận gì thêm sau cái trao đổi của ông Sa Cây Trăng? Là về cuộc cách mạng 4.0 thì chắc là chủ đề chính thì nó cũng không phải là hôm nay, nhưng mà nó lại liên quan đến rất nhiều các quý vị ngồi đây, nên là tôi cũng chia sẻ thêm một số cái thông tin bổ sung thêm cho Phó Thủ tướng trình bày gần như là đầy đủ hết cả rồi. Quan điểm của chính phủ là trước cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này là chủ động, thích ứng và một cách linh hoạt, chứ không tức là mình làm sao mà phải chuyển đổi và thích ứng theo cái tinh thần đó, theo cái phương châm đó, và cũng lấy cái đổi mới sáng tạo, lấy cái công nghệ làm cái động lực cho cái tăng trưởng nhanh và phát triển bền vững, cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của nền kinh tế. Thì đấy là cái cách tiếp cận mà của chính phủ hiện nay.